This video shows graphic images of veterinary surgery and leg amputation. Viewer discretion is strongly advised. Please proceed only if you are prepared to see medical procedures. Tình trạng vết thương và cái tổn thương ở hai chi sau của bé thì không có khả năng phục hồi cho cái việc đi lại. Mình đã quyết định là tiến hành phẫu thuật để cắt bỏ hai cái phần chi sau của bé Cacao. Hi, subtitles are available in Spanish, English, and Vietnamese. Just click the settings icon on your YouTube player to select your language. Mình đang trên đường đi lên thị trấn để đón hai bé chó từ Kon Tum, Gia Lai gửi lên trên này. Thì là hai bé đi xe đò. Thì xe đò thì người ta không có chở động vật ở trên khoang hành khách, cho nên là hai bé này là ở trong cái hầm xe để hành lý ở bên dưới. Nên là bây giờ mình đi ra đón thì mình có mang theo nước uống với pate để cho các bé uống, rồi mình mới chở các bé về trung tâm. Là tạm thời mình chỉ có thể test care cho cả hai bé là cái bệnh nguy hiểm nhất, rồi bệnh test bằng phô cho một bé, sau đó mình sẽ cách ly cả hai bé ở phòng cách ly, rồi mình sắp xếp đi lên Đà Lạt mình mua thêm bộ test để mình kiểm tra cho các bé. Thì Cacao hôm trước là một bé Poodle bị bỏ rơi và được Forever Wheelchair cứu về. Thì khi mà tiếp nhận bé thì mình nhận thấy là bé bị liệt hoàn toàn hai chi sau. Ngoài ra thì những cái vết thương và những cái tổn thương ở hai chi sau khá là nặng. Tình trạng vết thương và cái tổn thương ở hai chi sau của bé thì không có khả năng phục hồi cho cái việc đi lại. Đúng rồi, phải cắt cái xương đó chứ không nó thọc ra là nó lủng nữa, nó mài là nó lủng nữa. Là sau này thì mình chỉ nên cắt mọc chân hơn cái chân bên kia, còn cắt không được để về đi xe cho nó dễ. Bueno, a nosotros nos reportaron el caso como ha pasado la mayoría de las veces y nos mandaron un video cuando vimos a ese pobre animalito arrastrándose en un basurero, pues inmediatamente eso nos conmovió y no tuvimos necesidad de pensarlo dos veces, porque generalmente nosotros, mi esposa y yo, tenemos que pensar si tenemos la capacidad económica para poder atender un caso de estos. Entonces dijimos, bueno, pues hay que hacerlo, hay que rescatarlo. Nhưng mà để tạo cái điều kiện tốt cho bé có thể hòa nhập và tốt trong cái việc chăm sóc và nuôi dưỡng sau này, thì mình đã quyết định là tiến hành phẫu thuật để cắt bỏ hai cái phần chi sau của bé Cacao. Trong quá trình tụi mình làm ca phẫu thuật để đoạn chi cho bé Cacao, các cái kỹ thuật mà bác sĩ sử dụng để đoạn chi một cách an toàn, hiệu quả, và quan trọng hơn đó là cái kết quả sau phẫu thuật là Cacao là một bé có bệnh lý nền và có tổn thương và mới được cứu, thì cái việc đưa ra quyết định phẫu thuật nó cũng khó khăn. Sau khi kiểm tra lâm sàng và kiểm tra các cái kết quả xét nghiệm máu thì phát hiện ra bé có bị nhiễm ký trùng máu, bao gồm là Anaplasma và Babesia. Nhưng với kết quả máu thì khá là ổn cho quá trình thực hiện một ca phẫu thuật. Cho nên là mình đã đưa ra một cái quyết định, đó là phẫu thuật để hỗ trợ cái chi sau cho bé, và nó sẽ giúp cho bé tốt hơn. Kết hợp với quá trình đó thì mình sẽ điều trị cả ký sinh trùng máu. do cái phần xương đùi của bé đó gãy và hở lộ ra ngoài và đã bị nhiễm trùng rồi, nên là bác sĩ đã sử dụng cái kỹ thuật cắt bỏ cái phần xương bị hư đó, và sau đó là bác sĩ phát cho nó mịn, cho nó nhẵn lại để không có tạo nên cái gốc nhọn. Làm cho đâm vào cái phần cơ mô mềm gây đau đớn về sau. Sau khi mà xương đã được xử lý xong thì các cái cơ đối kháng được bác sĩ may lại với nhau để tạo thành một cái lớp đệm vững chắc để bảo vệ cái phần xương bên trong. Tiếp theo là các lớp mô mềm còn lại, và cuối cùng là lớp da cũng sẽ được may lại. Quá trình may diễn ra rất là suôn sẻ, Cacao không có bị mất quá nhiều máu. Mình để ý là sau khi phẫu thuật xong thì vết thương của Cacao sẽ lành tốt, không có bị chảy dịch, không có bị nhiễm trùng. Và thường là khoảng 7 ngày sau là Cacao đã có thể cắt chỉ do vết thương đã lành hoàn toàn rồi. Trong quá trình phẫu thuật đoạn hai chi sau cho Cacao, bác sĩ không chỉ xử lý phần xương,
phần cơ và phần mô mềm da mà cả các mạch máu cũng như là thần kinh ở vị trí này cũng được xử lý rất là cẩn thận và khéo léo. Thứ nhất là về các dây thần kinh đó, thì bác sĩ sẽ kéo căng nhẹ nhàng, cắt bỏ cái đoạn thừa bằng cái dao bén và để chúng tự rút vào trong những cái thớ cơ sâu. Thì cái điều này giúp cho dây thần kinh không có bị tụ lại ở ngay cái vị trí đầu mỏm cụt gây đau đớn về sau. Và đặc biệt nhất là vấn đề cầm máu, do vốn dĩ các cái bé mà bị bỏ rơi ngoài đường thường là sẽ bị nhiễm ký sinh trùng máu, và vốn dĩ là lượng máu trong cơ thể thì đã thấp rồi, đã dễ bị thiếu máu rồi, cho nên là việc cầm máu trong quá trình mổ rất là quan trọng. Tất cả các mạch máu lớn đều được thắt lại cẩn thận để tránh việc mất máu quá nhiều cũng như là tụ máu sau khi mổ. Cô chú thắc mắc là cái ca phẫu thuật này là bé Cacao được tháo khớp lên tới toàn bộ phần khớp hông hay là chỉ cắt xương thôi? Thì ca này là không có tháo lên tới cái phần khớp hông mà chỉ là cắt xương và sau đó là may lại cẩn thận. Tại vì thứ nhất đó là càng cắt lên cao thì nó sẽ càng dễ gây đau đớn hơn, cũng như là thời gian mà thực hiện ca mổ nó sẽ dài hơn, thì việc bé gây mê lâu quá nó cũng không tốt cho em bé. Với cái thứ hai là do là Cacao sau này sẽ sử dụng xe lăn để di chuyển. Khi mà bé bị tháo khớp lên toàn bộ phần hông, tháo lên cao quá và không còn cái phần chi nào hết, thì khi mà Cacao ngồi lên cái yên xe nó không có hai cái chân để nó xỏ vô hai cái lỗ yên xe. Vì vậy là trong trường hợp của Cacao thì bác sĩ đã trao đổi với người nhà là giữ lại hai cái phần xương đùi cho Cacao để nó còn có hai cái mỏm cụt. Thì hai cái mỏm cụt đó sẽ là hai cái phần mà xỏ vô hai cái lỗ yên xe và cố định lại bằng hai cái sợi dây, gọi là cái dây treo chân đó, để cho giữ Cacao được cố định chắc chắn hơn trên cái xe lăn của em bé. Và biết đâu sau này trong tương lai khi mà có thiết kế được phân giả cho Cacao hoặc là những cái giải pháp tốt hơn giải pháp xe lăn nữa, thì nó vẫn còn cái mỏm cụt để nó gắn những cái thiết bị hỗ trợ vô. Về những cái đánh giá sau phẫu thuật và những cái lợi ích hoặc là điều tốt cho bé sau cái cuộc phẫu thuật đó, thì mình nhận thấy là nó sẽ mang lại cho Cacao nhiều cái điều tốt hơn. Cacao sẽ không có bị đau do những cái phần chi bị tổn thương và hoại tử, không có phải bị viêm nhiễm hoặc là trầy những cái phần xương bàn chân mà đó có thể là gây mài xuống dưới nền khi vận chuyển khi mà di chuyển khó khăn. Đấy, đó là những cái mà nó có thể mang đến cho bé những cái điều tốt đẹp hơn, và nó sẽ giúp cho bé là sống tốt hơn với cái tình trạng đó là liệt hoàn toàn hai chi sau. Và có sự hỗ trợ của xe lăn thì bé sẽ nhanh chóng vui vẻ trở lại và cảm thấy hạnh phúc hơn. Với tình trạng cái tổn thương của Cacao và cũng như kinh nghiệm chăm sóc hỗ trợ cho bên trung tâm và những cái con mà đã được thực hiện cắt bỏ chi sau, thì những bé đó sẽ phục hồi tốt hơn và ít có những cái tổn thương lan ra ở những cái vùng chi sau đó. Sau khi cắt bỏ thì bé sẽ được lưu trú điều trị và theo dõi vết thương trong khoảng 5 đến 7 ngày. Đấy, sau thời gian đó thì bé đã được cho về, và kết hợp với quá trình đó thì có điều trị cả ký sinh trùng máu cho bé Cacao. Nosotros a través de la experiencia que hemos tenido con otros animales podemos prácticamente saber cuándo es necesario y única oportunidad de vivir una amputación. Ya no tenía tejido muscular, entonces pues ya ahí no había nada que hacer, el hueso estaba totalmente expuesto, habían tal vez 2 centímetros de hueso por fuera. Como yo vi que el perrito trataba de levantar el cuerpo en la parte de atrás, sí, de elevarlo, como hay algunos perros que aprenden a caminar en 2 patas, en las patas delanteras. Entonces yo le vi a él la posibilidad y dije, si esta extremidad tampoco le funciona, no hay ninguna extremidad trasera funcional, entonces al amputar ambas vamos a reducir el peso del cuerpo en la parte de atrás, y por consiguiente cuando él esté sin silla de ruedas podrá superar muchos obstáculos, podrá caminar y de pronto subir pequeños muros, porque él va a poder elevar su parte trasera del cuerpo con la fuerza de sus patas delanteras y de su columna vertebral. Las patas no son lo más importante. Si el perrito está vivo y todavía hay fuerza en su corazón para latir y respira, siempre va a ser la única opción
para nosotros es ayudar e ir hasta las últimas consecuencias. No importa cuán difícil se vea que será, lo intentaremos. Que sea Dios quien decide cuándo el animalito se va, pero siempre que nosotros podamos darles una mano, lo haremos. No tenemos la decisión de Dios, por más duro que parezca. A veces hay unos momentos de desesperanza, pero siempre que esté en nuestras manos, lo haremos con mucho amor. Lo salvaremos. Pueden apoyar no solamente a esta fundación, apoyen a todas las fundaciones que estén alrededor de ustedes, porque es que eso es un trabajo duro, es un trabajo que requiere también muchísimo esfuerzo económico, y entonces si ustedes pueden apoyar con medicamentos, con colchas, con comida, con dinero, hay muchas maneras de ayudar. Si esas fundaciones tienen, como nosotros, redes sociales, apoyen mirando los videos, compartiendo con otras personas esos videos para que la gente vea que se puede ayudar, ¿sí? Y se armen de valor para que lo hagan también de manera personal, no solamente delegar la responsabilidad o transmitir la responsabilidad a las organizaciones, sino que de pronto usted también diga: yo como persona, como ser humano, me puedo adherir a este proyecto de salvar vidas y tener esas vidas en su casa. Y con Forever Wheelchair, pues compartiendo los videos, dándole like, eso nos va a ayudar, porque de esa manera pues vamos a generar algún tipo de ingreso desde nuestras redes sociales, que obviamente nos va a ayudar a alivianar esa carga que tenemos todos los días, los 365 días del año. Thank you for watching. If this touched your heart, please like, subscribe, and share. Your support helps us rescue more animals and create more stories of hope. You can also donate. Every bit makes a difference.